Vâng, chào mừng cô chú anh chị và các bạn đã đến với kênh Blog Hoa Tiêu. Blog Hoa Tiêu đang ở nhà chị Long. Bữa nay có đám đầy hán con cụ Bình Tinh nha. Ủa, quên lộn, con cụ Bùm Bùm dạ đầy hán con cụ Bùm Bùm em lộn chị Bình Tinh. Bây giờ thì bàn ghế là được chuyển vô nhé cô chú chị và các bạn. Chuyển vô chắc dựng gà và quay đường luôn á các bạn thân mến. Nếu các bạn cảm thấy kênh hay có nghĩa thì cô chú chị có thể đăng ký và cho kênh một like để kênh có động lực làm video tiếp theo cho cô chú chị và các bạn cùng xem. Phần ba bàn, ba bàn là ba bài nhé cô chú anh chị và các bạn, ba bốn bài gì đó mình cũng không biết nữa. Hôm nay là một ngày tuyệt vời dành cho chị Bùm Bùm cũng như bà con của chị nhé cô chú anh chị và các bạn. Cô chú anh chị và các bạn cảm thấy hôm nay có nghĩa thì cô chú anh chị có thể đăng ký và cho kênh một like để kênh có động lực làm video tiếp theo cho chúng tôi. Bây giờ là tiến hành dựng gạp tại nhà cụ chị Hồng Lo nhớ nhà cụ cô Nam Tị Linh dựng gạp các ca đường nữa. Vâng, đây là cận cảnh mộ. Cận cảnh bàn thờ của con Nam Tị Linh nha. Các anh cũng đang là dựng cái rạp nên nha cô chú chị. Sáng sớm ngày hôm nay chồng của chị Bình Tinh và chú Tránh cũng tấp nập dậy để làm công việc chuẩn bị
Ngày hôm nay là ngày đầy tháng của con chị Bùm Bùm nha cô chú. Thì nói chung là mấy anh em của tụi em cũng có mặt rất là sớm để quay chiều chị đến cho cô chú anh chị được xem. Để tiến hành dựng rạp nhé. Con cô chú anh chị mến, hình như đại ba bố bà, đại ba bố mẹ rồi dựng rạp ở quanh chứ nhà của con anh Du Linh luôn cô chú anh chị và các bạn. Để chúng ta cùng xem thấy bàn thờ của con anh Du Linh nhé. Bây giờ các anh giao hoa đến nha cô chú chị và các bạn. Hoa này như hoa cúng á. Bàn thờ cổ Nam. Vâng các bạn mến, nếu các bạn khách cảm thấy kênh này có ý nghĩa thì cô chú anh chị có thể đăng ký và xin một like để kênh có động lực làm video tiếp theo cho cô chú anh chị và các bạn cùng xem. Vâng, bữa nay là sinh nhật của Bùm Bùm sinh nhật đầy tháng của con Bùm Bùm nhé cô chú anh chị và các bạn. Bữa nay có gì mà nói lộn quá trời lộn.